Trên đời này tôi ghét nhất là kẻ nhận vơ bài hát của người khác là do mình sáng tác Bài hát được đăng lên Youtube người ta có đề tên nhạc sĩ rõ ràng Vậy mà bạn lại nói bài hát đó do bạn sáng tác thật nực cười ghê Bạn hiểu thế nào là đăng ký tác quyền chưa? Khi sáng tác xong một bài hát, sĩ sẽ ký hợp đồng với một ca sĩ nào đó để cho ca sĩ đó hát bài hát của mình Và đăng ký bản quyền bài hát đó với cơ quan chức năng có thẩm quyền Nó được gọi là bản quyền thương hiệu Và bạn lại đi nhận vơ bài hát đó là của mình thật nực cười ghê